Tóm tắt lịch sử 12 vị vua nhà Thanh, từ năm 1616 đến năm 1912. Nhà Thanh là triều đại phong kiến Trung Quốc cuối cùng. Triều đại nhà Thanh kéo dài 276 năm. Thời kỳ đầu dưới sự lãnh đạo của nhà Thanh, Trung Hoa được biết đến là quốc gia thịnh vượng nhất thế giới. Lãnh thổ của Trung Quốc đã tăng gấp 3 lần diện tích và dân số tăng từ 150 triệu lên 450 triệu người. Trong đó, các hoàng đế cai trị một khu vực rộng hơn 5 triệu dặm vuông. Triều đại nhà Thanh cũng chứng kiến những thành tựu văn hóa và nghệ thuật phong phú. Ba vị hoàng đế nhà Thanh được xem là có ảnh hưởng lớn nhất đến sự phát triển và phồn vinh của thời kỳ này là vua Khang Hy, trị vì năm 1661 đến năm 1722, vua Ung Chính, trị vì năm 1722 đến năm 1735, và vua Càn Long, trị vì năm 1735 đến năm 1796. Tuy nhiên, trong hơn 300 năm lịch sử nhà Thanh, triều đại này trải qua tổng cộng 12 đời vua với 13 niên hiệu. Mỗi vị vua nhà Thanh gắn với một giai đoạn lịch sử, một cuộc đời và sự nghiệp khác nhau. Cùng tìm hiểu tất tần tật thông tin về các vị vua nhà Thanh dưới đây nhé. Các vị vua nhà Thanh gồm có: 1. Nỗ Nhĩ Cáp Xích, trị vì năm 1616 đến năm 1636. 2. Hoàng Thái Cực, Sùng Đức, trị vì năm 1626 đến năm 1643. 3. Phúc Lâm, Thuận Trị Hoàng đế, trị vì năm 1650 đến năm 1661. 4. Hoàng đế Khang Hy, trị vì năm 1661 đến năm 1722. 5. Hoàng đế Ung Chính, trị vì năm 1722 đến năm 1735. 6. Hoàng đế Càn Long, trị vì năm 1735 đến năm 1796. 7. Gia Khánh Hoàng đế, trị vì năm 1796 đến năm 1820. 8. Đạo Quang Hoàng đế, trị vì năm 1820 đến năm 1850. 9. Hàm Phong đế, trị vì năm 1850 đến năm 1861. 10. Hoàng đế Đồng Trị, trị vì năm 1861 đến năm 1875. 11. Hoàng đế Quang Tự, trị vì năm 1875 đến năm 1908. 12. Phổ Nghi, Tuyên Tông Hoàng đế, trị vì năm 1908 đến năm 1911. Một số tài liệu nhắc đến 13 đời vua nhà Thanh bởi như chúng ta đã biết tiền thân của nhà Thanh không gọi là nhà Thanh. Trước đó Hoàng Thái Cực đã lật đổ chính quyền nhà Minh ở khu vực người nữ chân, lên ngôi đại hãn nhà Hậu Kim, đổi tên người nữ chân thành người Mãn. Thời điểm này, niên hiệu của ông là Thiên Thông. Năm 1636, Hoàng Thái Cực đổ quốc hiệu Đại Kim thành Đại Thanh, lên ngôi hoàng đế đồng thời đổi niên hiệu thành Sùng Đức. Chính vì việc Hoàng Thái Cực đổi tên một lần đã ghi nhận tới 2 niên đại của riêng vị vua này. Từ đây vị hoàng đế khai quốc nhà Thanh chính thức bắt đầu chặng đường tham vọng để biến người Mãn trở thành chủ nhân thực sự của Tử Cấm Thành. Tóm tắt lịch sử 12 vị vua nhà Thanh, từ năm 1616 đến năm 1912. 1. Nỗ Nhĩ Cáp Xích, trị vì năm 1616 đến năm 1636. Niên hiệu: Thiên Mệnh. Hãng hiệu: Thiên Mệnh Hãng. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Nỗ Nhĩ Cáp Xích. Ngày sinh: 21 tháng 2 năm 1559, Liêu Ninh, Trung Quốc. Ngày mất: 30 tháng 9 năm 1626, 67 tuổi. Ninh Viễn, Mãn Châu, Trung Quốc. Tại vị: 10 năm, 256 ngày. Từ ngày 17 tháng 1 năm 1616 đến ngày 30 tháng 9 năm 1626. Nỗ Nhĩ Cáp Xích, sinh năm 1559 và mất năm 1626, được xem là ông tổ của nhà Thanh. Trong lịch sử Trung Quốc, Nỗ Nhĩ Cáp Xích nổi tiếng là người đã xây dựng nền móng mà sau đó con trai ông, Hoàng Thái Cực bành trướng uy thế và trở thành vị hoàng đế đầu tiên của triều đại nhà Thanh. Về sau, các hậu duệ truy tôn miếu hiệu cho ông là Thái Tổ, dù ông không giữ ngôi vị hoàng đế Trung Hoa một ngày nào. Thân thế vua Nỗ Nhĩ Cáp Xích. Nỗ Nhĩ Cáp Xích, hãng hiệu Thiên Mệnh Hãng, là một thủ lĩnh của bộ tộc nữ chân vào cuối đời Minh, Trung Quốc. Cha và ông nội của Nỗ Nhĩ Cáp Xích vì muốn bảo vệ bộ tộc, phải khuất phục và làm thuộc tướng cho viên tổng binh nhà Minh, tên Lý Thành Lương. Ban đầu, ông được nhà Thanh truy tôn thụy hiệu là Vũ Hoàng đế, sau lại cải thành Cao Hoàng đế, nên còn xưng gọi Thái Tổ Cao Hoàng đế. Nỗ Nhĩ Cáp Xích từ nhỏ đã tỏ ra rất hứng thú với văn hóa của người Hán.
Ông chăm chỉ học tiếng và chữ viết Hán. Ông đặc biệt thích đọc Tam Quốc Diễn Nghĩa và Thủy Hử. Những tác phẩm đó đã ảnh hưởng rất lớn đến cách dụng binh sau này của Nỗ Nhĩ Cáp Xích. Nỗ Nhĩ Cáp Xích qua đời năm 1629. Có ý kiến cho rằng ông là mắc bệnh qua đời. Lại có giả thuyết là ông bị pháo bắn mà chết. Thành tựu sự nghiệp của Nỗ Nhĩ Cáp Xích: thành lập nước Kim. Nữ chân là tộc người đã từng gây dựng nhà Kim, một quốc gia tuy chỉ tồn tại trong thời gian ngắn ngủi, từ năm 1115 đến năm 1234, nhưng tiếng tăm thì vô cùng lẫy lừng trong lịch sử Trung Quốc. Nỗ Nhĩ Cáp Xích tận dụng 13 bộ giáp để khởi binh, dùng các sách lược như liên hôn, kết đồng minh với các nước xa, tấn công nước gần, đã dần thống nhất được tộc Nữ chân. Thậm chí đến tận một năm trước khi thành lập nhà nước Hậu Kim, nhà Minh vẫn cho rằng Nỗ Nhĩ Cáp Xích là người không có dạ tâm. Chứ nào có ngờ đến việc Nỗ Nhĩ Cáp Xích đã sớm thông thạo lịch sử Trung Quốc, chí lớn tại thiên hạ. Người sáng lập chế độ Hậu Tấn, sau này trở thành chế độ nhà Thanh, xây dựng lại văn tự Nữ chân. Trước đây nước Kim của người Nữ chân bị Mông Cổ đánh bại, tộc này bị đồng hóa và phải theo chữ viết của Mông Cổ. Nay thống nhất được người Nữ chân, Nỗ Nhĩ Cáp Xích sai văn thần của mình xây dựng lại văn tự chữ Nữ chân. Việc thống nhất dùng một văn tự của người Nữ chân giúp dân tộc này hiểu và xích lại gần nhau hơn. Văn hóa ngàn đời của người Nữ chân cũng được truyền dạy đầy đủ, tạo nên nền tảng sức mạnh vững chắc cho người Nữ chân. Nỗ Nhĩ Cáp Xích đã tạo nên sức mạnh to lớn cho người Nữ chân bắt đầu chính từ văn hóa, xây dựng chế độ Bát Kỳ lừng danh. Về mặt dân sự, Nỗ Nhĩ Cáp Xích xây dựng chế độ Bát Kỳ, chia làm 8 nhóm bộ lạc lớn được gọi là các kỳ. Mỗi kỳ là tập hợp tổ chức các bộ lạc, vừa là các đơn vị dân sự vừa mang tính chất quân sự. Về mặt quân sự, Nỗ Nhĩ Cáp Xích cũng xây dựng 8 cánh quân gọi là Bát Kỳ. Ban đầu mỗi kỳ có 7.500 quân, Bát Kỳ có 6 vạn quân. Về sau này khi binh lực mạnh lên, Bát Kỳ có đến 13 vạn quân. 2. Hoàng Thái Cực, Sung Đức, trị vì năm 1626 đến năm 1643. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Hoàng Thái Cực, hãng hiệu Thiên Thông hãng, niên hiệu Thiên Thông, ngày sinh 28 tháng 11 năm 1592, ngày mất 21 tháng 9 năm 1643, 50 tuổi, Thẩm Dương, Trung Quốc. Tại vị 17 năm, 129 ngày, từ ngày 15 tháng 5 năm 1626 đến ngày 21 tháng 9 năm 1643. Hoàng Thái Cực là vị vua đầu tiên của nhà Thanh trong lịch sử Trung Quốc. Trước đó ông cũng là vị đại hãn thứ hai của nhà Hậu Kim. Ông cai trị từ năm 1626 đến năm 1643, được 16 năm. Thân thế vua Hoàng Thái Cực. Hoàng Thái Cực là con trai thứ 8 của Nỗ Nhĩ Cáp Xích kế thừa ý chí của cha. Năm 34 tuổi được tôn làm đại hãn. Do Hoàng Thái Cực khai sinh ra Đại Thanh và dùng niên hiệu Sùng Đức suốt 16 năm trị nên hậu thế đều gọi ông là Sùng Đức Đế. Ngay từ lúc niên thiếu, Hoàng Thái Cực đã được theo cha và các huynh đệ khác thân chinh thảo phạt các bộ tộc ở khu vực Đông Bắc. Với sự thông minh, uyên bác và cơ trí của mình, Hoàng Thái Cực nhanh chóng trở nên nổi bật và được vua cha tin cậy phong làm tứ bối lạc, giữ nhiệm vụ chỉ huy chính Bạch Kỳ trong Bát Kỳ Nữ chân. Bằng các thủ pháp thỏa hiệp và kế hoạch thâm sâu của mình, Hoàng Thái Cực nhanh chóng tranh thủ được ủng hộ của triều thần và một vài huynh đệ khác để lên ngôi hãn. Lúc này ông tuyên bố sẽ kế vị sự nghiệp chinh phục nhà Minh, đưa ra lời thề sẽ trả thù cho cha và đặt niên hiệu mới là Thiên Thông. Năm 1636, Hoàng Thái Cực lên ngôi hoàng đế. Sau 17 năm tại vị, ông qua đời khi vẫn chưa nhìn thấy ngày sự nghiệp chinh phạt Trung Quốc, đánh đổ nhà Minh được hoàn thành. Thành tựu sự nghiệp của vua Hoàng Thái Cực. Hoàng Thái Cực chính là vị vua sáng lập triều đại nhà Thanh. Năm 1536, Hoàng Thái Cực đổi tên tộc người của mình từ Nữ chân thành Mãn Châu. Sau đó năm 1636, ông đổi tên quốc hiệu từ nhà Hậu Kim thành nhà Thanh, ép chết A Ba Hợi và đoạt binh A Tế Cách. A Ba Hợi sủng phi của Nỗ Nhĩ Cáp Xích, là mẹ của 3 người huynh đệ khác và cũng là người nắm trong tay quyền khống chế Ba Kỳ. Với lý do là làm theo di nguyện trước khi chết của cha muốn bà tuẫn tán cùng nên Hoàng Thái Cực đã bức A Ba Hợi tự sát rồi phân chia quyền quản lý Ba Kỳ cho 3 người con trai của bà là A Tế Cách, Đa Nhĩ Cổn và Đa Đạt. Mở rộng bờ cõi đất nước, Hoàng Thái Cực có công trấn áp các nước chư hầu của nhà Minh, mở đường cho quân Thanh tiến vào sâu trong lục địa Trung Nguyên, đề xướng chủ trương Mãn Hán nhất thể, giải quyết mâu thuẫn giữa người Mãn và người Hán, không ngừng cải cách đổi mới,
phát huy thực lực quốc gia. Triều Tiên là mục tiêu đầu tiên của Hoàng Thái Cực trong công cuộc bành trướng lãnh thổ, bởi đất nước này có binh lực suy yếu với sản vật thiên nhiên phong phú, chắc chắn sẽ là nguồn lực dồi dào trong các đợt viễn chinh tương lai. Sau 2 lần khởi binh xâm lược, đặc biệt là sau khi Hoàng Thái Cực xưng đế, lập ra nước Đại Thanh, Triều Tiên đã trở thành một nước chư hầu của nhà Thanh, bãi bỏ chế độ nghị chính vương. Nếu so sánh với vua cha Nỗ Nhĩ Cáp Xích chỉ nổi tiếng là một võ tướng tài ba thì Hoàng Thái Cực còn hơn hẳn cha mình, bởi ông còn được đánh giá là một chính trị gia xuất chúng. Ông đã lập ra và tiến hành hàng loạt các cuộc cải cách để từng bước tạo nền móng cho triều đình Mãn Thanh đại thịnh của sau này. Đặc biệt phải kể đến quyết định bãi bỏ chế độ nghị chính vương, các đại bối lạc có quyền tham dự và cùng đưa ra quyết định cho việc quốc gia đại sự. Đổi tên tộc người từ Nữ Chân thành Mãn Châu, cũng như đổi quốc hiệu từ Đại Kim thành Đại Thanh, bãi bỏ phân biệt sắc tộc, cải cách nội chính và cải cách quân đội. 3. Phúc Lâm, thuận trị hoàng đế, trị vì năm 1650 đến năm 1661. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Phúc Lâm. Niên hiệu: Thuận trị. Hãng hiệu: Thiên Thông hãng. Ngày sinh: 15 tháng 3 năm 1638, Thịnh Kinh, Liêu Đông, Đại Thanh. Ngày mất: 5 tháng 2 năm 1661, 22 tuổi, Tử Cấm Thành, Bắc Kinh, Đại Thanh. Tại vị: 18 năm, từ ngày 8 tháng 10 năm 1643 đến ngày 5 tháng 2 năm 1661. Phúc Lâm, Thuận trị, là hoàng đế thứ 3 và đầu tiên của nhà Thanh cai trị Trung Quốc sau khi Đại Thanh nhập quan, từ năm 1644 đến năm 1661. Thân thế vua Thuận trị. Thuận trị hoàng đế, tức Thanh Thế Tổ, hãng hiệu Ngạch Gia Nhĩ Trác Tác Khắc hãn, tên thật là Ái Tân Giác La Phúc Lâm. Ông là con trai thứ 9 của Hoàng Thái Cực. Cuộc hôn nhân của cha mẹ ông là cuộc hôn nhân chính trị giữa người Mãn và Mông Cổ. Sau khi Thanh Thái Tông Hoàng Thái Cực băng hà, Hội đồng nghị chính vương đại thần đã đề cử ông lên ngôi đại thống kế vị vào tháng 9 năm 1643. Lúc đó ông mới có 6 tuổi, và cử ra trong tông thất 2 người đồng nhiếp chính, Duệ thân Vương Đa Nhĩ Cổn, Hoàng thập tứ tử của Thanh Thái Tổ Nỗ Nhĩ Cáp Xích, cùng trịnh thân Vương Tế Nhĩ Cáp Lãng, cháu trong họ của Nỗ Nhĩ Cáp Xích. Ái Tân Giác La Phúc Lâm khi ấy chịu sự khống chế, quản thúc của Đa Nhĩ Cổn suốt một thời gian dài, thành tựu sự nghiệp của vua Thuận trị. Trong khoảng thời gian này, Thuận trị hoàng đế mạnh tay dẹp bớt những hủ bại, tham nhũng trong giới quan lại, quý tộc, đồng thời làm suy yếu, hạn chế ảnh hưởng của quý tộc Mãn Châu đối với chính trị. Phúc Lâm cũng đánh bại những đối thủ cuối cùng của phong trào phản Thanh phục minh, là di thần nhà Nam Minh Trịnh Thành Công và Vĩnh Lịch đế Chu Do Lan. Sau đó, ông dời đô vào Bắc Kinh. Năm 1661, Thanh Thế Tổ băng hà do bệnh đậu mùa. Không bao lâu sau, Thuận trị qua đời tại dưỡng tâm điên, thọ 24 tuổi. 4. Hoàng đế Khang Hy, trị vì năm 1661 đến năm 1722. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Huyền Diệp. Hãng hiệu: Ân Ha Mộc Cổ Lãng hãn. Niên hiệu: Khang Hy. Sinh: ngày 4 tháng 5 năm 1654. Mất: 20 tháng 12 năm 1722, 68 tuổi, Tử Cấm Thành, Bắc Kinh, Đại Thanh. Tại vị: 60 năm, 316 ngày, từ ngày 7 tháng 2 năm 1662 đến ngày 20 tháng 12 năm 1722. Khang Hy cai trị toàn cõi Trung Quốc từ năm 1662 đến khi qua đời. Với khoảng thời gian ngồi trên ngai vàng 61 năm, Khang Hy chính là vị vua nắm quyền lâu nhất lịch sử Trung Hoa, đồng thời cũng là một trong những nhà cai trị tại vị lâu nhất trong lịch sử nhân loại từng ghi chép. Ông được người đời đánh giá là bậc minh quân vĩ đại nhất lịch sử Trung Quốc. Vua Khang Hy có tên thật là Ái Tân Giác La Huyền Diệp và là người con trai thứ 3 trong gia tộc. Cha ông là Thanh Thế Tổ Thuận trị hoàng đế, còn mẹ là Hiếu Khang Chương hoàng hậu. Từ khi còn nhỏ, Khang Hy đã chứng minh bản thân là một người có tư chất thông minh và ham học. Cộng với việc được bà nội của mình là Hiếu Trang Thuận hoàng hậu dạy dỗ chu đáo, cẩn thận, cho nên từ khi lên 5 tuổi, ông đã bắt đầu cầm sách vở học tập. Khang Hy đế không chỉ được biết đến là vị vua anh minh lỗi lạc mà còn được mọi người biết đến nhiều nhờ vào sự phong lưu, đa tình, có thể xếp vào bậc nhất lịch sử phong kiến Trung Hoa khi có tới 4 hoàng hậu. Thành tựu sự nghiệp của vua Khang Hy. Trong những năm cầm quyền, vua Khang Hy đã lập nên nhiều chiến tích lưu danh sách sử.
Trong đó có thể kể đến việc thống nhất trọn vẹn Trung Hoa và những chính sách an dân hưng thịnh quốc gia đã được thực hiện của ông. Khang Hy dẹp loạn tam phiên thống nhất đất nước. Một trong những vấn đề đầu tiên mà Khang Hy phải giải quyết khi mới lên ngôi là cuộc nổi dậy của tam phiên, tam phong kiến. Đây là một cuộc nội chiến nổ ra khi ba lãnh chúa phía Nam hợp nhất chống lại Khang Hy và nhà Thanh. Chiến tranh kéo dài 8 năm, nhưng Khang Hy đã dẹp loạn và giữ cho Trung Quốc thống nhất. Thống nhất tộc Mãn, Hán. Khi nhắc đến công lao thống nhất của vua Khang Hy thì không thể thiếu chiến công thống nhất hai dân tộc Mãn, Hán. Trung Hoa luôn nằm dưới quyền cai trị của tộc người Mãn Châu đến từ phương Bắc trong suốt 268 năm, từ năm 1644 đến năm 1912. Nội bộ dân tộc của Trung Hoa luôn xảy ra sự mâu thuẫn, xung đột giữa tộc người Hán và tộc người Mãn. Ngoài ra, một trong những mục tiêu chính của Khang Hy với tư cách là hoàng đế là mở rộng đế quốc Trung Hoa. Ông đã chinh phục thành công Đài Loan, thiết lập một hiệp ước với Việt Nam, giành quyền kiểm soát khu vực sông Amur từ Nga và đánh bại quân Mông Cổ. Những đổi mới sâu sắc trong văn hóa và kinh tế Trung Hoa. Trong triều đại của ông, những đổi mới văn hóa lớn đã xảy ra. Một trong những điều đáng chú ý nhất là việc tạo ra một từ điển chuẩn hóa ngôn ngữ Hán. Ông đã đưa các nhà truyền giáo dòng tên từ phương Tây đến, những người đã giới thiệu các công nghệ mới, làm công việc phiên dịch và điều hành Đài Thiên Văn của đế quốc. Ông cũng đã viết một cuốn từ điển tiếng Trung mới được gọi là Từ điển Khang Hy và biên soạn một tuyển tập thơ đường có tên là Quan Đường Thạch. Sau những rắc rối tài chính dẫn đến sự sụp đổ của nhà Minh, Khang Hy đã giảm thuế và giảm chi tiêu quá mức của chính phủ và tham nhũng tài chính. Các chính sách tài chính của ông ủng hộ nông dân nhỏ và các loại cây trồng có nguồn gốc từ châu Mỹ được nhập khẩu vào Trung Quốc. Việc nhập khẩu phát triển mạnh và trong thời gian này, Khang Hy cũng tăng cường xuất khẩu bông, lụa, trà và gốm sứ. Khang Hy lâm bệnh vào mùa đông năm 1722 và qua đời. Ông đặt tên con trai thứ tư của mình, Dận Chân, là người kế vị. Dận Chân lên ngôi và trở thành hoàng đế Ung Chính. 5. Hoàng đế Ung Chính trị vì năm 1722 đến năm 1735. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Dận Chân. Hán hiệu: Nạp Y Lạp Nhĩ Đồ Thác Bố Hãn. Niên hiệu: Ung Chính. Ngày sinh: 13 tháng 12 năm 1678. Ngày mất: 8 tháng 10 năm 1735. 56 tuổi, Tử Cấm Thành, Bắc Kinh, Đại Thanh. Tại vị: 12 năm, 285 ngày, từ ngày 27 tháng 12 năm 1722 đến ngày 8 tháng 10 năm 1735. Ung Chính là con trai thứ tư của hoàng đế Khang Hy. Ung Chính là một vị hoàng đế khá khôn ngoan và có năng lực, người đã duy trì sự thịnh vượng của nhà Thanh. Sau khi Khang Hy đế qua đời, Ung Chính kế vị, nhưng cai trị nhà Thanh chỉ trong vòng 13 năm. Đến năm 1735, vị hoàng đế này đột ngột qua đời, hưởng thọ 58 tuổi. Sau khi Ung Chính qua đời, con trai thứ tư của ông là Bảo Thân Vương Hoàng Lịch kế vị, lấy hiệu là Càn Long. Thành tựu sự nghiệp vua Ung Chính. Ung Chính là một trong những vị hoàng đế nổi tiếng nhất trong lịch sử nhà Thanh. Vua Ung Chính nổi tiếng là người kiên định và kiên quyết với tư cách là người cai trị đế chế nhà Thanh, thể hiện sự dũng cảm trong việc khởi xướng cải cách, quyết tâm tiêu diệt tham nhũng. Trong số các đời vua nhà Thanh, Ung Chính là vua siêng năng và tận tụy trong chính quyền nhất. Trong suốt thời gian trị vì, ông xây dựng chính quyền trong sạch, làm vua bài trừ hủ tục suy đồi, ổn định chính trị, giúp làm đầy ngân khố triều đình, đồng thời cũng giảm bớt gánh nặng cho nhân dân. Kế thừa sự cai trị lâu dài và vinh quang của hoàng đế Khang Hy, đồng thời tạo tiền đề cho một kỷ nguyên lâu dài và tráng lệ khác dưới thời hoàng đế Càn Long. Ung Chính nổi bật với tư cách là nhân vật trụ cột giữa họ. 6. Hoàng đế Càn Long trị vì năm 1735 đến năm 1796. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Hoàng Lịch. Hán hiệu: Đàn Cách Lý Đặc Cổ Cách Kỳ Hãn. Niên hiệu: Càn Long. Ngày sinh: 25 tháng 9 năm 1711. Ngày mất: 7 tháng 2 năm 1799, 87 tuổi, Tử Cấm Thành, Bắc Kinh, Đại Thanh. Tại vị: 60 năm, 124 ngày, từ ngày 8 tháng 10 năm 1735 đến ngày 9 tháng 2 năm 1796. Hoàng đế Càn Long được ca ngợi là vị hoàng đế có tuổi thọ và võ công toàn diện trong lịch sử. Cuộc đời của Càn Long đế vô cùng thuận lợi, không có đối thủ tranh ngôi báu, có sức khỏe dồi dào, kế thừa cơ nghiệp vững chắc của tổ tiên, đưa cơ nghiệp Đại Thanh tiến tới đỉnh cao, mở rộng cơ đồ.
Vua Càn Long vị hoàng đế thứ 5 của triều đại nhà Thanh Mãn Châu và là vị hoàng đế thứ 4 của nhà Thanh cai trị Trung Quốc. Là con trai thứ 4 của Ung Chính hoàng đế, ông chính thức trị vì từ ngày 18 tháng 10 năm 1735 đến ngày 9 tháng 2 năm 1796. Sau đó ông thoái vị nhường ngôi cho con trai mình, Gia Khánh hoàng đế, vị hoàng đế thứ 6, theo thứ tự để thực hiện lời thề hiếu thảo không trị vì lâu hơn ông nội của mình. Hoàng đế Khang Hy lừng lẫy, hoàng đế thứ 2 của nhà Thanh. Mặc dù đã nghỉ hưu, ông vẫn giữ quyền lực tối cao cho đến khi qua đời vào năm 1799. Những thành tựu dưới thời vua Càn Long: mở rộng bờ cõi Trung Hoa, là vị hoàng đế có tuổi thọ lớn nhất trong lịch sử Trung Quốc. Thời kỳ trị vì của Càn Long là thời cực thịnh về kinh tế cũng như quân sự của Đại Thanh. Vào thời này, lãnh thổ nhà Thanh kéo dài đến châu thổ sông Y Lê và Tân Cương. Lãnh thổ Trung Quốc mở rộng đến tối đa. Kinh tế phát triển thịnh vượng. Kinh tế dưới thời vua Càn Long được mệnh danh là thời kỳ Khang Càn thịnh thế. Dù chủ yếu kế thừa nhiều thành tựu và của cải từ thời Khang Hy, Ung Chính, nhưng không thể phủ nhận rằng vua Càn Long đã có những chính sách phát triển kinh tế rất tốt, chủ yếu tập trung vào sản xuất nông nghiệp và khai thác khoáng sản. Thương mại tiếp tục phát đạt. Thủ công nghiệp thịnh vượng, hội họa, in ấn và sản xuất đồ sứ cũng phát triển. Ngoại giao khéo léo. Đặc biệt, Càn Long còn được mệnh danh là ông hoàng ngoại giao khi dưới thời kỳ trị vì của ông. Việc buôn bán với nước ngoài, chủ yếu là phương Tây cực kỳ phát triển, quân sự. Về lĩnh vực quân sự, Càn Long đã khẳng định được bản thân là một nhà chiến lược quân sự tài ba. Trong suốt 61 năm cai trị, ông đã thực hiện 10 chiến dịch quân sự lớn. Dù không hoàn toàn thắng lợi nhưng đã để lại nhiều bài học quý báu cho thế hệ sau này. Đóng góp nghệ thuật rất lớn cho lịch sử văn hóa Trung Quốc. Công lao lớn nhất của vua Càn Long về mặt văn hóa là đã tổ chức biên soạn tứ khố toàn thư, một bộ sách đồ sộ nhất trong lịch sử Trung Quốc, lấy kinh, sử, tử, tập làm cương lĩnh để sưu tầm, phân loại và tồn trữ các trích tác quan trọng của Trung Quốc, bao gồm 74.070 quyển, chia làm 3.457 loại. Đây là bộ sách tổng hợp tư tưởng và văn hóa Trung Hoa cổ đại, được bắt đầu biên soạn vào năm Càn Long thứ 13, năm 1773. Ngoài ra, Càn Long cũng cho biên soạn nhiều bộ sách lớn như Đại Thanh Hội Điển, Đại Thanh Nhất Thống Chí, Y Tôn Kim Giám, Hồng Lâu Mộng cũng xuất hiện vào thời kỳ này. Bên cạnh đó, Càn Long còn thi hành các chính sách như bế quan tỏa cảng là một trong các nguyên nhân khiến nhà Thanh suy vong sau này. Năm 1799, Càn Long đế qua đời, Đại Thanh đã bắt đầu suy yếu. 7. Gia Khánh hoàng đế, trị vì năm 1796 đến năm 1820. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Vĩnh Diễm. Hán hiệu: Tắc Y Thập Nhã Nhĩ Đồ Y Lỗ Cách Nhĩ Đồ Hãn. Niên hiệu: Gia Khánh. Ngày sinh: 13 tháng 11 năm 1760, Viên Minh Viên, Bắc Kinh. Ngày mất: 2 tháng 9 năm 1820, 59 tuổi, Tỵ Thử Sơn Trang, Hà Bắc. Tại vị: 24 năm, 206 ngày, từ ngày 9 tháng 2 năm 1796 đến ngày 2 tháng 9 năm 1820. Khi Gia Khánh đế lên ngôi, quốc gia đã bắt đầu suy yếu, không còn hưng thịnh như đời cha ông. Ông còn bị gọi là hoàng đế tầm thường. Gia Khánh đế là con trai thứ 15 của Thanh Cao Tông Càn Long đế. Ngạch nương của ông không ai khác chính là vị phi tần được Càn Long rất mực sủng ái, lệnh phi Ngụy Giai Thị. Thời gian Gia Khánh đế trị vì nhà Thanh kéo dài 24 năm, nhưng sử liệu ghi chép cụ thể về những điều ông làm được cho Thanh triều không nhiều. Trong thời gian Gia Khánh đế tại vị, khi cuộc cách mạng công nghiệp thế giới đang diễn ra, song triều đình nhà Thanh vẫn mang không khí trầm lắng, không thay đổi. Gia Khánh đế vẫn dựa theo cách trị quốc của các đời cha ông trước để quản lý Đại Thanh. Tuy nhiên hiệu quả mang lại ngày một ít hơn, ngược lại còn dần đưa quốc gia dấn sâu thêm vào nguy cơ suy vong. Năm 1820, Gia Khánh đế băng hà, đạo quan trung suy chính thức bắt đầu. 8. Đạo quan hoàng đế, trị vì năm 1820 đến năm 1850. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Mân Ninh. Hán hiệu: Thác Nhĩ Cách Lạc Đặc Hãn. Niên hiệu: Đạo Quang. Sinh: 16 tháng 9 năm 1782, Tự Cấm Thành, Bắc Kinh. Mất: 26 tháng 2 năm 1850, 67 tuổi, Viên Minh Viên, Bắc Kinh. Tại vị: 29 năm, 145 ngày, từ ngày 3 tháng 10 năm 1820 đến ngày 25 tháng 2 năm 1850.
Đạo Quang, vị hoàng đế thứ 8 của Thanh Triều, Trung Quốc. Đạo Quang được gắn với biệt danh vị vua bủn xỉn, keo kiệt nhất của nhà Thanh, cũng như một trong những vị vua tiết kiệm nhất thế giới. Tên thật của Đạo Quang đế là Miên Ninh, sinh ngày 10 tháng 8 năm Càn Long 47, tức ngày 16 tháng 9 năm 1782, ở trong Tử Cấm Thành, Bắc Kinh. Ông là con trai thứ hai của Thanh Nhân Tông Gia Khánh đế, mẹ là hiếu thục duệ hoàng hậu Hỷ Thấp Lạp Thị. Có thể khẳng định rằng, trong lịch sử Trung Hoa, Đạo Quang đế là người vô địch về khoản vắt cổ chày ra nước. Vị vua này ki bo đến mức bệnh hoạn. Mặc dù ngân khố trở nên dồi dào kể từ khi vua cha tịch thu gia sản của gian thần Hòa Khôn, nhưng Đạo Quang luôn miệng kêu khánh kiệt để bắt quần thần tiết kiệm. Bản thân nhà vua toàn mặc quần áo cũ rách, khiến bá quan cũng chẳng dám mặc lành, áo đan mới cũng phải cố đắp thêm vài mụn vá. Vì thế, đứng trên điện nhìn xuống sân chầu, thấy triều thần văn võ chẳng khác gì hai hàng ăn mày đứng chực xin cháo thí, mà hoàng đế chính là ban chủ cái bang. Có điều Đạo Quang không biết là những ông quan rách rưới kia khi về phủ lại diện gấm vóc, sống xa hoa vô độ bằng tiền bóp nạn của nhân dân. Thời kỳ cai trị của Đạo Quang gắn liền với sự kiện rất quan trọng trong lịch sử nhà Thanh, đó là cuộc chiến tranh Nha Phiến và ngăn chặn truyền bá đạo Công giáo vào Trung Hoa. Cuộc chiến tranh này đã mở đầu cho việc các nước phương Tây xâm nhập và xâu xé Trung Quốc. 9. Hàm Phong đế, trị vì năm 1850 đến năm 1861. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Dịch Trữ. Hãng hiệu: Đồ Cách Bá Nhĩ Ngạch Nhĩ Bách Đạt Hãn. Niên hiệu: Hàm Phong. Sinh ngày 17 tháng 7 năm 1831, Viên Minh Viên, Bắc Kinh. Mất ngày 22 tháng 8 năm 1861, 30 tuổi, Tỵ Thử Sơn Trang, Thừa Đức, Hà Bắc. Tại vị 11 năm, 166 ngày, từ ngày 9 tháng 3 năm 1850 đến ngày 22 tháng 8 năm 1861. Hàm Phong đế tên thật là Ái Tân Giác La Dịch Trữ, sinh ngày 9 tháng 6 năm Đạo Quang thứ 11, tức ngày 17 tháng 7 năm 1831, tại Viên Minh Viên ở Bắc Kinh. Ông là con trai thứ tư của Thanh Tuyên Tông Đạo Quang đế. Hàm Phong đế được đánh giá tuy còn trẻ nhưng chính trị siêng năng, muốn vực dậy cơ đồ Đại Thanh sau thời Đạo Quang đế nên tiến hành canh tân cải cách quan viên. Ông nhậm hiền đi tà, ý đồ trọng chấn kỷ cương, trọng dụng Tần Quốc Phiên thuộc Hán quân, sử dụng biện pháp huấn luyện Hán quân đàn áp Thái Bình Thiên Quốc và Niệp quân. Bên cạnh có trọng dụng Túc Thuận, tiêu trừ và trách mắng Mùng Chương A đại thần thời cha Đạo Quang. Nhưng lúc này Đại Thanh loạn trong giặc ngoài không ngừng, cuối cùng lấy ký kết một loạt hiệp ước bất bình đẳng. Hàm Phong triều về sau cũng nhân ý đồ một lần nữa xoay chuyển đối nội, giao ngoại cục diện mà mở ra dương vụ vận động, khuyến khích giao lưu với người Tây Dương. 10. Hoàng đế Đồng Trị, trị vì năm 1861 đến năm 1875. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Tải Thuần. Hãng hiệu: Bố Luân Trác Tác Khắc Hãn. Niên hiệu: Kỳ Tương, tháng 8 đến tháng 12 năm 1861. Và Đồng Trị, từ năm 1862 đến năm 1875. Ngày sinh: 27 tháng 4 năm 1856. Ngày mất: 12 tháng 1 năm 1875, 18 tuổi, Bắc Kinh, Trung Quốc. Tại vị: 11 tháng 11 năm 1861 đến ngày 12 tháng 1 năm 1875, 13 năm, 62 ngày. Đồng Trị là vị hoàng đế thứ 10 của nhà Thanh trong lịch sử Trung Quốc. Ông trị vì từ năm 1861 đến năm 1875, khoảng 14 năm. Trong thời gian trị vì, ông có hai niên hiệu là Kỳ Tường, từ tháng 8 đến tháng 12 năm 1861, và Đồng Trị, từ năm 1862 đến năm 1875. Vua Đồng Trị tên đầy đủ là Ái Tân Giác La Tải Thuần. Ông là hoàng trưởng tử, cũng là hoàng tử duy nhất của Hàm Phong đế và Ý quý phi Diệp Hách Na Lạp Thị, sau này là Từ Hy Thái hậu. Năm ông lên 3 tuổi, quân Anh, Pháp đánh vào Bắc Kinh. Hàm Phong đế sợ hãi bỏ chạy đến cung điện Nhiệt Hà. Triều đại nhà Thanh bắt đầu trở nên nhu nhược dưới sự uy hiếp của các quốc gia phương Tây. Năm 1875, sau khi đế quốc Anh thôn tính xong Miến Điện, thì bắt đầu âm mưu xâm lược tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, buộc Thanh Đình phải ký điều ước Yên Đài cho phép họ được hoạt động ở các tỉnh Vân Nam, Tứ Xuyên, Tây Tạng, Cam Túc và Thanh Hải. Năm 1875, Hoàng đế Đồng Trị băng hà tại Điện Dưỡng Tâm, khi mới 18 tuổi, là hoàng đế yểu mệnh nhất trong lịch sử nhà Thanh. 11.
Hoàng đế Quang Tự, trị vì năm 1875 đến năm 1908. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Tải Tái Điềm. Hán hiệu: Ba Đạt Cổ Đặc Thác Nhĩ Hãn. Niên hiệu: Quang Tự. Ngày sinh: 14 tháng 8 năm 1871, Cung Vương Phủ, Bắc Kinh, Trung Quốc. Ngày mất: 14 tháng 11 năm 1908, 37 tuổi, Trung Nam Hải, Bắc Kinh, Trung Quốc. Tại vị: 33 năm, 263 ngày, từ ngày 25 tháng 2 năm 1875 đến ngày 14 tháng 11 năm 1908. Quang Tự đế là vị hoàng đế thứ 11 của nhà Thanh trong lịch sử Trung Hoa. Khi còn tại vị, ông từng nỗ lực không ít trong việc cải cách nước nhà. Chỉ tiếc rằng quyền lực tối cao khi ấy đều bị thâu tóm trong tay từ Hy Thái Hậu, cho nên những cố gắng của nhà vua vẫn chưa thể cứu vãn cục diện suy vong của vương triều lúc bấy giờ. Mặc dù thời kỳ cai trị của ông và người tiền nhiệm Đồng Trị Đế đánh dấu sự suy vong của Đại Thanh, nhưng những cải cách trong thời kỳ ấy khiến cho nền kinh tế Trung Quốc được phục hồi và được mở rộng sang thị trường quốc tế, nên sử sách gọi là Đồng Quan Trung Hưng. Mặc dù sự trung hưng này không phục hồi vị thế nhà Thanh, nhưng khiến cho triều đại tiếp tục cai trị Trung Quốc thêm 60 năm. 12. Phổ Nghi, Tuyên Tông Hoàng đế, trị vì năm 1908 đến năm 1911. Tên đầy đủ: Ái Tân Giác La Phổ Nghi. Hán hiệu: Cấp Ngõa Đồ Du Tư Hãn. Niên hiệu: Tuyên Thống, từ năm 1908 đến năm 1912. Đại Đồng, từ ngày 1 tháng 3 năm 1932 đến ngày 28 tháng 2 năm 1934. Khang Đức, từ ngày 1 tháng 3 năm 1934 đến ngày 17 tháng 8 năm 1945. Ngày sinh: 7 tháng 2 năm 1906, Bắc Kinh, nhà Thanh. Ngày mất: 17 tháng 10 năm 1967, 61 tuổi, Bắc Kinh, Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Tại vị: từ ngày 2 tháng 12 năm 1908 đến ngày 12 tháng 2 năm 1912, 3 năm, 72 ngày. Phổ Nghi là vị vua thứ 12 và là vị vua cuối cùng của triều đại nhà Thanh nói riêng và của chế độ quân chủ trong lịch sử Trung Quốc nói chung. Phổ Nghi là con của thuần thân Vương Tái Phong, sinh ngày 7 tháng 2 năm 1906, năm Quang Tự thứ 32 triều Mãn Thanh, năm 1908. Từ Hy Thái Hậu và vua Quang Tự đều lâm bệnh nặng. Sau khi ông vào cung được 3 ngày, vua Quang Tự và Từ Hy lần lượt qua đời. Ngày 2 tháng 12 năm 1908, Phổ Nghi chính thức lên ngôi hoàng đế, lấy hiệu là Tuyên Thống, ông vua cuối cùng của triều đại phong kiến Trung Hoa. Ngày 12 tháng 2 năm 1912, khi cách mạng Tân Hợi bùng nổ và được phát xít Nhật đưa lên làm hoàng đế bù nhìn của Đại Mãn Châu Đế quốc ở Đông Bắc Trung Quốc năm 1934. Năm 1945, ông bị quân đội Xô Viết bắt và quản thúc, sau đó có góp mặt trong phiên tòa xét xử các tội phạm chiến tranh của Nhật. Từ năm 1949 đến 1959, ông được trả về nước và bị chính phủ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa quản thúc, giam giữ vì tội danh bắt tay với quân xâm lược Nhật. Tháng 12 năm 1959, ông được thả và sống ở Bắc Kinh như một thường dân cho đến khi qua đời. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.